Ok, hôm nay rảnh rỗi làm double luôn hai cái video ha. Cái video kế tiếp là cái video mình dạy tiếp cho các bạn, có cái bạn này đã vào nghề được vài tháng rồi, biết đo đạc rồi, biết kho hàng rất rồi. Nhưng có một số cái bạn đó cũng muốn học luôn. Đó, thì cái bài nãy mình học là với cái đồng hồ ha. Thì ok chưa? Chút xíu trả lời bạn này xong cái mình học tiếp cái bài kia trên YouTube cũng có, là cái bài đo nóng đo nguội đó. Chút xíu mình đo thực tế luôn, rồi mình học tới điện trở để tụ rồi luôn ha. Giờ bạn này có cái gì hỏi không? Dạ, em thì đã kho hàng về làm mấy chip mấy tụ rồi. Giờ em muốn là hỏi anh là về đón ban bệnh của một số linh kiện trong thiết bị điện thoại. Không em không biết mình đón ban bệnh như thế nào, nhờ anh Hải chỉ và giảng cho tụi em hiểu. Ok, thì cái bài này á, bạn này hỏi một cái bài có liên quan tới một bạn mà mình nhớ không lầm á, là cách đây còn chừng 15 ngày á, thì bạn đó có nhắn bên Zalo: anh ơi, anh chỉ cho em cái cách kiểm tra và đoán cái banh bệnh của một chiếc điện thoại. Ok, thì mình dạy trên phương diện là lý thuyết, vì các bạn phải hiểu đây là lý thuyết, và lý thuyết là sử dụng chung cho tất cả các dòng điện thoại chứ không phải riêng một cái nào hết. Nên mình dạy lý thuyết này, nếu các bạn nắm được lý thuyết, các bạn đoán banh bệnh rất là nhanh, rất là kỹ và chính xác. Và khi các bạn hiểu, khi đoán banh bệnh mà chính xác thì các bạn sửa được cái máy, nó sẽ đạt được cái tốc độ cao, và người khách mà đem tới được một cái giá báo cũng cực kỳ nhanh thì họ sẽ cực kỳ thích. Đó, thì đó là một cái câu hỏi, và cũng là một cái mà mình quyết định làm cái video này. Ok, muốn sửa một cái điện thoại, đầu tiên mình phải sử dụng được chiếc điện thoại. Sử dụng như thế nào? Gọi là sử dụng theo cái cách của một người thợ, chứ không phải sử dụng theo một người tiêu dùng. Ví dụ cái cô đó đem tới một cái máy, cô đó nói em ơi, ở nhà chị bắt wifi không được, đúng không? Mà mình mới bán cái máy đó cho họ, thì không có thể nào mình đi nói khách là đi nói láo được. Có lý do họ mới đem tới. Nhưng mình không học cái bài này, mình không nghe bài này, mình không thể nào giải quyết được cái vấn đề này. Vì sao? Vì ở tiệm mình bắt được, nhà người ta bắt không được. Mình đổi thừa wifi người ta yếu, nhưng máy mình đang bị lỗi wifi. Đó là cái như thế này. Ví dụ ở trên điện thoại của mình vào phần cài đặt để mà cho nó bắt wifi thì hầu như ai xài điện thoại cũng biết. Nhưng cái cách để biết được wifi yếu hay mạnh thì chắc mọi người không để ý. Thực chất nó giống như cơm mình ăn ngày 3 buổi vậy, do mình không để ý tới. Ví dụ như vì sao biết wifi mạnh? Đây, cái wifi của mình đang bắt. Chết chà. Cho một nửa tiếng nữa nha. Quốc đang có việc gấp, cái nửa tiếng nữa nha. Rồi ok, thứ hai cũng được. Ok rồi, ok. Đó thì trong cái phần wifi nhìn như thế nào để biết wifi mạnh và wifi yếu, nói luôn, người hỏi là người trả lời. Cái mình biết wifi mạnh hay yếu là cái wifi, cái cột sóng wifi mạnh thì cột sóng nó rất là cao, còn wifi yếu là cột sóng nó rất là thấp, có khi nó có một cột sóng thôi, sóng lên một nấc thôi. Vì sao có nhiều người trả lời đúng mà lại được 7 điểm, 8 điểm, 9 điểm, không được 10 điểm? Vì chưa sâu hết, chưa sâu lắm. Đây, đơn giản nhất, nó bắt được nhiều wifi nhất, nhiều điểm wifi nhất là nó mạnh nhất. Ví dụ hai cái máy để kế bên nhau cùng chung một loại nha, không nói chuyện khác giống nha. Ví dụ iPhone 11 là mình nói chuyện iPhone 11, mình để hai cái iPhone 11 mình so. Đây là một cái video nó rất là tế nhị. Những người khách hàng, những bạn đang sử dụng iPhone, nếu xem cái bài này mà tới tiệm người ta mua nha, mà ngồi mà dò hết wifi gì để lựa được một cái máy ưng ý mà wifi mạnh nè, rồi sóng mạnh nè, camera chụp nét, thì chắc các bạn lựa 8 ngày mới xong một cái máy. Tại đây là mình đang dạy kiến thức cho một người thợ. Nếu các bạn là khách hàng thì các bạn chăm trước cho người bán hàng chút xíu. Có thể là cái máy này bắt được 18 cái wifi,
mấy kia bắt 17 cái wifi thì coi mẹ hai cái giống nhau, chứ các bạn đòi tao phải bắt đúng 18 cái wifi, người ta không bán cho bạn đâu. Đó là thật sự mình nói trước những người khách mà xem video này có thể phải hiểu cái người thợ họ cũng, người bán á, họ cũng vất vả trong vấn đề này. Đó thì tại sao trả lời 7 điểm 8 điểm mà không được 10 điểm? 10 điểm là họ là nói như vậy đó. Có nhiều cái wifi sao bắt nó được 5 nấc được, nó ở thấu bên kia đường sao 5 nấc, hiểu không? Mình đang nói con chip IC này nè, nó còn ok không, cái anten nó còn tiếp xúc tốt hay không, nó còn lực mạnh hay không, thì mạnh hay yếu nó nằm ở số gọi là cái số mà bao nhiêu cái wifi mà nó đang bắt được đó. Ví dụ như nó mạnh nha, nó bắt thấu ở dưới kia luôn, và kế đó là nó bắt can gân nó cần bắt nè, thì nó bắt được 17 cái điểm wifi. Còn cái bị yếu hay hở anten wifi á, nó bắt được cái 5 điểm thôi. Nên mình không có cãi với khách, mình phải hiểu rằng mình đang học nghề thì mình phải file down nó ra, mình phải đi suy xét kỹ lên rồi mình mới quyết đoán được cái vấn đề này. Chứ không là những người bán hàng không phải là một người kỹ thuật ngồi đó cãi tay đôi với khách hàng là chuyện bình thường. Không có ai đúng luôn, chỉ có ông thợ đúng thôi. Hai cái máy mà đúng là hai cái máy mới khui hộp ra mà sao cái máy này nó bắt được có 3 cái điểm wifi à, máy này nó bắt được 17 cái. Đương nhiên máy này lỗi, điện cho Apple đổi khác cho tôi liền, tôi không thích sửa, tôi máy mới mà, đúng không, đổi khác liền. Tại này nó là hư, nó bị trục trặc về vấn đề phần cứng, tôi không thích sửa. Thì đây là một cái video cũng liên quan đến vấn đề thương hiệu. Nếu các bạn có mua những sản phẩm bên mình á, thì nếu mà hai cái máy so với nhau mà một cái mà bắt được 3 cái wifi, cái bắt được 10 wifi, nói mình đổi khác, không có sửa. Cái đó sửa được nhưng mà mình mới bỏ tiền ra mua thì các bạn có cái quyền yêu cầu đổi ha. Thì đó là liên quan đến vấn đề wifi. Rồi test được wifi chưa? Ví dụ bài đó phải đem tới là mình nói máy sao ở nhà bắt không được, nhưng mà ở đây bắt được, thì mình phải hiểu vì sao. Vì wifi anten hở, rơi, rớt, lỏng anten, xúc anten ra. Cái gì dễ làm trước, cái gì khó làm sau. Nhưng nói về anten wifi thì không bao giờ do phần mềm. Nên nhớ có nhiều cái bệnh do phần mềm. Nên đừng có vội vàng tháo cái máy. Nếu mà bị wifi nha, không bao giờ bị phần mềm đối với iPhone. Tháo máy luôn đi, chùi rửa điểm wifi cho người ta. Tại vì khách đang còn tốc độ, gọi cái là đem tới là sửa xong nhanh liền nha. Thực chất coi cái bài này xong sửa anten wifi trong một nốt nhạc là như vậy đó. Tháo ra lau chùi sạch sẽ gắn vô wifi bắt được 17 điểm ngay nha. Còn cái chuyện mà IC wifi chết để mà nó quyết định là bắt ít hay nhiều, không có luôn. IC wifi của iPhone rất chuẩn, khó có chuyện đó. Những cái dòng khác á, những dòng trước kia 3G rồi không nói, bây giờ iPhone 6 người ta đã không muốn sửa rồi, mình đang nói 7 trở lên. Wifi bắt được hay không được, mất luôn ID luôn, đó là bị IC. Còn yếu bắt 5 nấc hay là 3 nấc gì đó, hoặc là bắt nhiều bắt ít là cái lấy anten wifi ra chùi xong, không chùi được ha. Tại vì wifi bây giờ nó là một con chip đính kèm những con linh kiện cho nó, nên thay luôn cái bẹ của nó luôn, những cái cụm của nó luôn là xong. Đây là mình nói về lý thuyết chứ mình không đang nói về cái iPhone 11 này nha. Nên cái gì đó thì trên phương diện lý thuyết là phải bao gồm nói chung thôi để mình đoán cái banh bệnh rõ ràng. Ví dụ bà đem tới cũng mấy đó mới sửa wifi xong, bà nói mày sửa sao tao không biết, giờ tao gọi cho bà kia bà không nghe, ột nghẹt nghẹt vậy á. Cái này cũng là liên quan tới vấn đề wifi chứ không phải hoàn toàn ở cái mic không. Vì sao? Nếu mình người thợ giỏi, mình hỏi chị cho em coi cuộc gọi mới vừa rồi chị gọi cái người đó bị ột ẹt, mở lên thấy cuộc gọi FaceTime. Cuộc gọi FaceTime liên quan tới wifi, liên quan tới internet chứ không liên can cái gì hết đến phần cứng hay là cái liên quan đến nhà mạng ha, đúng không? Về wifi thôi. Đó nên phải xác định cuộc gọi người ta rõ ràng, đúng không? Đó thì phải kiểm tra bằng cách nào? Thứ nhất kiểm tra wifi ok mới làm xong mà, đúng không? Thì khi mà gọi FaceTime nó lại liên can tới một cái mic khác nữa, chứ không phải là cái mic đàm thoại. Và một số người gọi video, hiểu không? Gọi FaceTime mà gọi video thì nó liên quan tới cái mic này nè các bạn. Cái mic nằm ngay chỗ camera là cái mic gọi FaceTime. Nên các bạn không hiểu, các bạn đè cái mic ở dưới cái mic đàm thoại bình thường á là khác. Cái mic đàm thoại bình thường nó liên quan tới ghi âm. Thì khi kiểm tra hai cái mic này, mình phải kiểm tra hai động thái là quay video. Nói một cái rất là đơn giản, nhỏ nhẹ, bình thường. Ví dụ như bật cái phần quay phim lên đi, rồi mình bấm quay phim, nói bình thường alo 1 2 3 4, nói giống như một người đang nói chứ không nói to, không có nói gồng lên nha.
xong xuôi một cái. Ok, các bạn vô phần ghi âm. Đây là một cách test máy, bữa nào mình làm tiếp cái video chỉ cho các bạn test một cái máy gọi là chuyên nghiệp, để các bạn mua những cái máy không bị lầm. Những người thợ mà có mua hàng xô hàng sĩ cũng test cho nó đàng hoàng để mà có một cái sản phẩm tốt. Ok, bấm ghi âm. Ghi âm mình nói 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 8 9 10 1 2 3 4. Ok, xong. Đây là hai cái mic khác nhau trên hai cách thử khác nhau để mình đoán là nên thay cái mic nào, chứ không là các bạn sẽ bị nhầm lẫn, mà nhầm lẫn thì nó gây ra rất là nhiều cái tác hại ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 8 9 10 1 2 3 4. Ok, nếu mình nói tốc độ mình ở mức âm thanh trung bình và để khoảng cách tương đối xa như thế này mà mic nó thu tốt là cái mic đó tốt. Còn nhiều cái mic mình để sát alo 1 2 3 4 alo 1 2 3 4 bảo đảm bán cái máy đó cho người ta, bên kia nói không nghe được cái gì hết, nó quá nhỏ. Nên khi test mic mình cũng phải test ở vị trí nào đó nhất định, và âm lượng mình phát ra cũng vừa phải, chứ không phải cố gắng nói to. Đến khi người khách kia là người hay nói nhỏ thì họ sẽ bị mua trúng một cái máy mic bị kém. Mà mic bị kém là mình phải sửa, mà sửa thì cái nào dễ làm trước khó làm sau, lấy cục bông gòn lâu cái mic alo bình thường lại lấy tiền ha. Ok không? Chứ đừng nghĩ cái cao siêu quá mở rồi thay rồi hàng. Nên tại sao một người bác sĩ, một người sửa điện thoại, có mấy bài mình đã cân nhắc với mấy bạn, trước khi sửa dễ làm trước khó làm sau, bỏ ra 5 phút 10 phút 1 tiếng ngồi nghiên cứu cái banh bình đó rồi mới quyết định. Chứ không cái người thợ giỏi lâu năm á, họ chỉ lấy bông gòn họ lâu, còn mình tháo banh cái máy ra thay cái mic xong hết, không hết bệnh, đền luôn cái màn hình, hư màn hình, hiểu không? Đó, trí tuệ nó nằm ở điểm đó, kinh nghiệm nằm ở đó, thời gian làm nghề nhiều hay ít nằm ở đó. Nên tại sao có một số bạn hỏi là anh ơi em học nghề điện thoại thì khoảng mấy tháng xong, giỏi thì 4-5 tháng, chậm 1 năm. Mà chậm 1 năm thì hiếm lắm, dạy cái 300-400 đứa có khoảng 1-2 đứa chậm mà. Ở đây dạy là dạy ép, dạy gọi là ép cho nhanh tốc độ, tại thời gian rất là quý đó. Thì qua cái vấn đề test mic hay test wifi mình hiểu cái vấn đề nó không phải đơn giản như một người sửa điện thoại hay một người sử dụng điện thoại. Người sửa điện thoại phải biết nhiều thứ hơn nữa. Tại sao người khách người ta cứ cãi, người ta nói tôi nghe gọi bình thường mà ông nói là tôi nghe gọi bị mà ông nghe gọi lại bình thường. Tại vì mình chưa học tới nơi. Người ta gọi FaceTime mình đi mình test cái mic ghi âm, đúng không? Cái mic FaceTime là trên này, cái FaceTime là cái này, là FaceTime nó liên quan tới cuộc gọi video, mà cuộc gọi video cũng như mình quay video, nó không cần phải gọi video. Mình test theo cái kiểu mình, chứ không có gọi phá người ta hay là thử gì để tự nhiên có bị cái mic này đi gọi ê mày bắt máy mày nghe thử, người ta nói to hay nhỏ, nó cười lắm. Thợ không có cho phép làm chuyện đó, thợ có cách của thợ, đúng không? Đó, khi mình quay cái video vừa rồi thì mình mở lên mình nghe lại, nói chứ không nói to, không có nói gồng lên nha. Đấy, có nghĩa là cái mic ở khoảng cách xa như thế này vẫn bắt được. Thì cái mic này là cái mic quay video, là mic gọi FaceTime. Còn cái mic mà đàm thoại bằng cái cuộc gọi bình thường là cái mic ở dưới này, liên quan tới cái mic ghi âm, chứ mình không cần phải gọi cho ai hết. Hồi xưa họ không biết á, cái hay đi gọi tổng đài. Đúng rồi, để trả lời để nghe. Còn biết nghe rồi, còn quá gì, cái máy nào cũng có ghi âm mà. Con mới gọi tổng đài tội người ta, mất công mang tiếng nữa, không phá người ta. Ngày sửa 100 cái gọi con nhỏ nó khùng quá, nó bỏ nghề làm tổng đài luôn. Nó gọi lên đó cho anh thử cái mic. Ok, cái cách mà xác định ban bệnh á nha, dạy trong 5 phút là hiểu rồi đó, hiểu chưa? Bây giờ anh cho em hỏi thêm về vấn đề test như thế nào để quyết định nên thay cái camera hay là lau chùi cái camera ha. Lau chùi camera thì không có tốn tiền, thay cái camera lại tốn tiền. Nên khi mình báo giá cho khách hàng, chị ơi cái này phải thay camera 2 triệu, qua hàng khác nó nói cái này em sửa cho chị không tới 2 triệu, 200 thôi. Kinh nghiệm nghề mình thua người ta. Người ta chỉ mở ra người ta lau cái camera thôi mà lấy 2 triệu đâu có được. Còn kinh nghiệm mình cứng, mình xua luôn, chị đi qua kia đi, nó sửa 200 ngàn em đi đâu cũng đất. Mấy chị hư camera rồi. Thì kinh nghiệm làm nghề nhiều nó quyết định chuẩn đoán banh bệnh nhanh hay chậm, tốc độ, và người khách người ta ưng cái bụng, không có bị lầm. Không bị lầm chỗ, sửa lầm chỗ. Thằng kia nó có học đâu, nó học lóm mà, nó cũng mở ra nó lâu, nhưng mà mất hết nửa tiếng mà ngồi bà chờ. Trong khi đó thằng này nó nói 2 triệu em mới làm, có lâu cũng không có được.
đúng không? Tại nó bị lỗi camera. Đó là cái gì? Ví dụ ha, mình hay có rất là nhiều cái tình trạng mà khách hàng họ mua máy, họ về họ chụp cái tấm hình, họ nói trong cái tấm hình nó có một cái chấm rất là nhỏ, có một cái chấm, thì không có thể nào một hạt bụi mà nó làm một cái chấm bé trên màn hình được. Nếu mà cái tiêu cự của một cái máy chụp ảnh, nếu chúng ta để gần nè nha, chúng ta chụp một cái hạt bụi được là không bao giờ có, phải chụp một cái lens rất là kinh dị mới chụp được hạt bụi. Thì khi mình chụp cái tấm ảnh cách xa khoảng chừng 2 mét đi ha, thì cái hạt bụi bé tí đó nó sẽ làm mờ luôn một cái con ảnh vậy này, nếu cái tiêu cự chúng ta dòm. Ví dụ nói giống như một cái trái banh pizza đi, chúng ta đút vô cái tay như sao nhìn được cái gì nữa, nó chón hết rồi. Nhưng chúng ta có thể ve cái này ra, cái trái pizza nằm xa vậy nè, thì trái pizza nó nhỏ lại, hiểu không? Thì cái tiêu cự của cái điểm mờ đó để quyết định chúng ta nên thay camera hay là lau chùi camera. Ví dụ là chị đó, chị đem tới chụp mờ luôn nửa cái ảnh luôn, dạ chị cho em 200.000, đồng ý. Chứ bên kia báo chị 2 triệu lận, vô lau chùi cái kính lại xong nha, trên cái kính và trên cái lăng kính của camera luôn, có đó, hai cái đó cũng là như nhau. Mình lau cái này xong mình quên lau trên cái camera, mình ráp lại nó cũng vậy, hiểu chưa? Nên nhiều khi đó, mình lau vậy xong mình nói chết cha hư camera rồi báo lại 2 triệu là người ta không chịu đâu, báo là báo một lần, hiểu không? Thì khi lau cái này mình cũng lau luôn cái kia. Lau như thế nào thì đó kinh nghiệm nghề nghiệp, mình cứ làm riết mình quen. Có người lau bằng con gòn, có người lau bằng nước rửa kính, bất cứ cái gì miễn sao xác định được là nó là dơ hay là hư cái camera. Còn những cái chấm ảnh mà nhỏ trên một tấm hình khi mình zoom to ra mới thấy á, camera bị lỗi rồi. Nó có một cái tình trạng ví dụ như bụi nó vào thời gian nhiều, cái hạt bụi nó rất là bén, nó làm một cái điểm bị vết tì trên một cái lăng kính camera luôn. Nên khi chụp xong mình zoom ra mình thấy có một cái điểm mờ. Hoặc có một số cái camera bị lỗi, chụp nó có cái điểm chấm đỏ, chấm nhỏ rồi ở trong cái hình đó, banh to ra mới thấy hư camera rồi, khỏi lau đi. Hư camera là cái chắc. Không có một cái điểm nào mà nó dính trên đây mà nó làm cho cái màn hình bung to ra mới thấy được cái điểm đó. Chẳng lẽ cái hộp bụi mà nó nhỏ đến cái mức mà lấy kính hiển vi mà soi mới thấy. Không có, ít khi có tình trạng đó. Thì đây cũng là một cái cách mình đón ban bệnh. Và càng hàng ngàn cái ban bệnh nữa. Chứ không phải là hết cái bài học này là xong đâu. Nhưng cái điều quan trọng nhất là chúng ta phải biết vắt óc suy nghĩ và file down nó ra. Có nhiều cái mình phải liên tưởng cực kỳ liên tưởng thì nó mới sửa được những cái ban bệnh siêu đẳng cấp. Chứ mình làm theo cái thói quen thấy ông đó thay mình cũng thay, mình chả biết gì hết, mình không liên tưởng đến vấn đề khác thì mình không thể sửa được những cái ban bệnh cực kỳ khó. Mà nó thật là cực kỳ dễ, khó so với những người chưa biết cái gì. Còn những người sành sỏi người ta làm trong một nốt nhạc là như vậy đó, hiểu không? Ví dụ như một bà chị đó, bà nói sửa giùm chị cái máy chị đang gọi, tự nhiên nó cứ kêu cái cụp cái gì đó. Đầu tiên mình cầm mình lắc, pin đâu lỏng đâu, nó kêu cái gì ta, cụp ta. Bà nói cái này đơn giản, mở ra em làm xíu cho chị. Nó không, cái máy chị làm phải 550 em mới làm. Nếu mà iPhone 11 mà nó có cái kiểu mà cụp đó, nhận 3 triệu mới làm. Tại mấy 20 mấy triệu mà mình mở sơ ý mình đền cái màn hình cả chục triệu. Mà cái ban bệnh nó rất là đơn giản, nó nằm ở cái gì? Không phải, nằm ở cái nút gạt rung. Hiểu không? Nó hay có cái tình trạng nước đồ nó vô nó chập chạm đây, hoặc là bị cấn hột bụi hay gì. Đây mình cũng nói thẳng. Và khách hàng cũng đừng có nghĩ là nó đơn giản là nó chỉ bị bụi nha. Lâu xong nó chết luôn màn hình cũng có. Tại cái này là lĩnh vực nghề nghiệp chuyên môn. Đây là mình nói ví von có một vài cái ban bệnh nó có tình trạng đó, nhưng phải ngoại trừ. Chứ không học á, mình không biết mình tháo banh ra mình sửa IC rung, mình khò, mình đóng chip rồi tùm lum á. Té ra cái nút gạt rung nó bị hư. Nó gây ra cái tình trạng các bạn có thấy cái nhiều cái bóng đèn bật hoài không tắt. Bật hoài nó không mở, tắt hoài nó không tắt, cứ phải cục nó mới tắt. Thì bị cái gì? Bị dơ. Hở mối dây điện bên trong, phải gõ cọc như tivi hồi xưa, đập cái rầm nó mới sáng vậy đó. Thực chất là nó hở thôi. Mình xiên mình mở ra, mình chấm, mình có nghề mình chấm hàng nó lại là nó ok. Còn mình làm biến mình đập riết nó đứt bóng màn hình luôn. Hiểu không? Đó thì những cái rung cụp đó thì đa số là nó bị cái nút gạt rung. Cái nút gạt rung á, tại vì nó nhanh lắm, nó bật là tắt, nó gây ra tình trạng cái rung nhấp thì cái máy nó có tình trạng nó cực. Chứ cái máy ngoài cái rung ra không có cái máy nào mà làm cái máy mình nó rung được hết á. Nó rung mà nó kêu cực khó chịu lắm. Hiểu không? Thì mình chỉ làm vệ sinh nó, hoặc cùng lắm tháo ra thay cái dây nút nguồn là xong. Có nhiều người khách họ xài tay dính nước mà, họ chạm vào đây nước nó đi theo cái luồng đó nó vào.
đó. Thì sau này mình có làm nghề, mình làm thợ chăng nữa cũng đừng có cãi tay đôi với khách hàng đó. Mình mới bán cái máy cho người ta bị cụp đó, đổi máy khác không sửa là mình biết rồi, bụi trong này nói thôi chị bị bụi xíu hay vô nước gì đó em vô em lau chùi cái là không được, mình bán điện thoại là phải đổi luôn cái khác, rồi cái này mình xử lý sau, hiểu không đó. Trong kinh nghiệm sau này con ra con mở cửa hàng con cũng phải có những cái này, những cái cuộc nói chuyện này để con về con khai thác được hết tất cả những gì mà để mình nói chuyện với khách, chứ không mình nói không mấy em rõ ràng nó không sao. Đúng, cái nhiều cái máy người ta ở nhà người ta cụp rõ ràng tới mình cầm nó đế cụp gì hết, nhưng nó chỉ có duy nhất cái rung mà có người ta mới đem lại, và ta nói cái cụp đó là cả ngàn cái điện thoại á, cái bệnh đó là chỉ có một ông đó thôi, chứ không thể nào mà nói người ta dựng chuyện lên được. Làm gì cái chuyện ta mở video rồi ta tắt màn hình mà nó kêu cụp ở trong, không có, chỉ có là nút rung. Đó là một cái câu chuyện ví von kế tiếp ha. Rồi để coi cái gì nữa liên quan đến những cái thứ mà mình không lường trước được đó. Ví dụ cũng như cái đuôi sạc đi, iPhone này nó hay có cái tình trạng đó là sạc một mặt được, một mặt không được. Khách mới mua nói về sạc không được, mình có nói sao là sạc được, ở đây sạc được mà, đúng không? Thì mình cũng là thiếu nghề nữa nên mình mới cãi với khách. Ok, lấy cục sạc ra gắn cái cụp vô, không sạc rõ ràng đảo qua sạc chị cho em đổi máy khác, hoặc là mấy tay vô sửa, dạ em nhận chị 350.000, vô thay luôn cái đuôi sạc cho người ta luôn đi. Tại vì nó tình trạng đó nó không phải là bẩn, nó không phải là dơ nữa. Thường là nó bẩn dơ mình thọt vài cái là nó cũng ăn lại, nhưng mà cái này nó bị hư con chip bên trong, bị hư cái mạch sạc bên trong luôn rồi, thay luôn. Nên nó có cái tình trạng nhiều người là cứ tưởng bị dây cáp, nên cái cầm mà lắc nó hư luôn cái đuôi này luôn, hoặc là nó gãy luôn cái cọng dây cáp kia. Đó, để xác định ban bệnh là nó dựa theo cái gọi là cái kiến thức một phần, với một phần mình đam mê nghề, mình chịu khó mình soi mói nó, mình tập trung vào cái ý thức của mình, cái kiến thức của mình nữa. Có nhiều cái search Google nó không ra, như cái bài này mới nói xong là bảo đảm lên Google search không ra đâu. Gọi là cái bài này là cái bài cách chuẩn đoán ban bệnh điện thoại đơn giản nhất mà đâu có nói cái gì cầu kỳ. Mình cầu kỳ chẳng qua mình chưa học lý thuyết. Nhưng khác nó kêu chị nói nhạt vậy là mấy chị nó bị hư IC sống rồi, hư IC tùm lum rồi, tới đâu không phải bị hư IC gì hết á, bị dơ cái mic thôi. Nên mình tốc độ mình làm nhanh hay chậm là khách là thích, nhưng mà muốn nhanh hay chậm là rảnh là ngồi nghiên cứu liền, ngồi file down liền. Nói về một cái điện thoại này còn test á, là phải test đến 20 mấy gần 30 cái chức năng, chứ không phải là 1, 2 hay 7, 8 đâu, mấy chục chức năng nữa, hiểu không? Rất là nhiều cái cần phải test. Ví dụ mình như những người amateur người ta test là test wifi, đúng không? Ta test là có wifi hay không có wifi. Còn mình test chuyên nghiệp là mình test có wifi mạnh hay yếu nữa, hiểu không? Rồi có nhiều người giờ test sóng alo tốt nha, mà chuyển qua 3G gọi không được luôn. Có nhiều cái nó bệnh đó vậy. Mình gọi mình không có dùng 3G thì gọi được, mà bật 3G lên gọi không được. Đó, nên cái test của một người thợ chuyên nghiệp nó nằm ở những cái video khác nha. Nó phải nói là vài cái video mới gọi là mới test nổi một cái máy. Còn nói tốc độ nhanh quá, người ta sót một cái, có thể là người ta sẽ sót một cái ban bệnh nào đó, là người ta sẽ mua nhầm một cái máy, một người thợ bị nhận sai lầm một cái máy, để gây ra cái tình trạng là phải đền máy. Rất là nhiều cái. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video clip, và hy vọng cái video này nó giúp ích cho vừa là khách hàng, vừa là anh em thợ luôn. Và khách hàng phải nên nhớ cái câu nãy mình nhắc rồi, các bạn đừng kỹ quá thì các bạn không mua được cái điện thoại và không ai bán đâu nha. Mình nói thật sự là gì, còn kỹ quá thì mở luôn cái cửa hàng luôn vừa xài vừa bán luôn. Mình trước khi đi vô nghề cũng vậy, mua điện thoại xài bán lỗ quá mở cái hàng điện thoại luôn. Có nghề mà mình tự mình file down tự học, chứ hồi xưa có ai dạy đâu, không ai dạy. Thôi chúc các bạn thành công nha.